Đò ngang một buổi sáng ở miền Tây. Sáng nay mình đi công việc ở bên xã Hiệp Phước, mình phải đi qua đò bến đò đó buổi sáng. Có nhiều xe ghê tàu, có nhiều xe đang đợi. Sáng sớm giờ bến đò. Ghê. Ở đâu mà Long Thái hả? Nhưng mà có cái là đi nó khỏe hơn đúng không? Có tàu nó khỏe hơn. Ngày trước cái cầu Sóc Sài đó nó chưa làm, nó đi đò mỗi lần Tết một cái nó chen nó cứng ngắc luôn. Bắt đầu ngang sang sông ở